cũ cho các bạn dễ quan sát cái linh kiện của nó. Còn trong các hộp đề mới thì cái nguyên lý của nó thì cũng như vậy thôi ha. Ở đây chúng ta sẽ quan sát thấy nè, chân THV kép nè, đây chính là THV kép nè ha. Chân này là chân tín hiệu của cảm biến nhiệt độ nước làm mát nha. Thì chúng ta dò chúng ta thể thấy nó sẽ đi vô con điện trở này nè nha. Đây chính là cái con điện trở EG1 ở trên cái mạch điện mà tôi vừa vẽ ha. Đây chính là EG1 nè. Thì điện trở này có cái mã màu là đỏ, tím, đen, nâu, điện trở 5 dòng màu ha. Đó, thì cái mã này thì nó có giá trị điện trở là 2,7 kΩ nha. Để tiếp chúng ta sẽ thấy đây có một cái con điện trở giống hệt gì luôn nha. Thì dò lên chúng ta sẽ thấy nó đi vào cái chân THA nè. Đây chính là cái chân mà của cảm biến đo nhiệt độ khí nạp nha. Thì đây chào các bạn nha. Hôm nay tiếp theo cái series nói về các con cảm biến nhiệt độ ở trên ô tô thì tôi sẽ nói về một cái con cảm biến nhiệt độ mà hết sức là quan trọng ở trên xe, bởi vì nó có tầm ảnh hưởng rất là rộng ha. Đó là cái con cảm biến nhiệt độ nước làm mát động cơ. Sở dĩ nói là nó có cái tầm ảnh hưởng rộng lớn là bởi vì cái tín hiệu của cái con cảm biến nhiệt độ nước làm mát động cơ nó dùng là cái thông số để điều khiển rất là nhiều thứ ở trên xe ha. Ví dụ như là điều khiển phun nhiên liệu nè, điều khiển góc đánh lửa xóm nè, điều khiển góc phun dầu xóm nè, và điều khiển cái tốc độ cầm chừng ha. Thì đây là ba cái điều khiển chính trên tất cả các hệ thống điều khiển động cơ hiện nay ha, mà nó có liên quan tới cái con cảm biến nhiệt độ nước làm mát. Và ngoài ra thì nó còn là cái tín hiệu để điều khiển một số các hệ thống khác nữa. Ví dụ như là đối với những cái động cơ mà sử dụng cái quạt làm mát bằng điện đó, thì cái con cảm biến này nó điều khiển luôn cả cái quạt làm mát động cơ nha. Đó là cái điều khiển thứ tư. Cái điều khiển thứ năm đó là đối với những xe mà sử dụng hộp số tự động thì nó sẽ dùng để điều khiển cái thời điểm chuyển số ha. Và trên một số dòng xe đó nó còn là điều kiện để mà cho phép hay là không cho phép chuyển lên số OD ha. Đó là cái điều kiện thứ năm. Thứ sáu đó là nó cũng là cái tín hiệu dùng để điều khiển cái hệ thống phối khí thông minh ha. Cái thứ bảy là nó cũng liên quan tới cái việc mà điều khiển cái tuần hoàn khí thải nha. Thứ 8 là trên những cái động cơ diesel thì nó còn tham gia điều khiển cái bu ghi xông ha. Thứ 9 đó là nó trên những cái xe hiện nay thì cái tín hiệu nhiệt độ nước làm mát này nó còn dùng để điều khiển cái đồng hồ báo nhiệt độ ở trên cái cụm đồng hồ táp lô nha. Thứ 10 nó còn là cái điều kiện để mà điều khiển cái hệ thống thu hồi hơi xăng đó. Thì kể sơ qua thì chúng ta có thể thấy là cái tín hiệu của con cảm biến nhiệt độ nước làm mát này nó có liên quan tới hàng chục cái việc điều khiển ở trên xe mà cần phải có cái tín hiệu của con cảm biến nhiệt độ nước làm mát nha. Cho nên là có thể nói đây là cái con cảm biến nhiệt độ mà quan trọng nhất ở trong các cái con cảm biến nhiệt độ ở trên xe. Thì đây chúng ta có thể thấy là đây là vị trí lắp đặt của con cảm biến nhiệt độ nước làm mát ở trên chiếc xe Fortuner động cơ diesel ha. Thì tùy theo cái kiểu động cơ và tùy theo loại xe thì cái vị trí của con cảm biến này nó có thể khác nhau ha. Nói chung là nó nằm trên cái đường nước làm mát. Thì trong cái video ngày hôm nay thì tôi sẽ tập trung nói về cái cấu tạo và nguyên lý hoạt động của con cảm biến nhiệt độ nước làm mát ha. Và đồng thời là sẽ giải thích cái sơ đồ mạch điện của con cảm biến này nha. Rồi, bây giờ tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu về cái cấu tạo của con cảm biến nhiệt độ nước làm mát nha. Thì đây là hình dạng thực tế của con cảm biến nhiệt độ nước làm mát nè. Thì chúng ta thấy là ở ngoài nó được làm bằng cái vỏ bọc bằng thau ha, để chống ăn mòn. Rồi nó có cái gen để bắt vào cái đường nước làm mát nè nha. Ở phía trên đó thì nó có cái jack nối điện, có hai cái sợi dây nha. Còn cái phần tử đo nhiệt độ thì được để ở bên trong cái vỏ bọc này. Đây,
Thì đây là cái phần tử đo nhiệt độ của nó đây, cái thermistor nè. Thì đối với hầu hết các cái con cảm biến đo nhiệt độ ở trên xe á, thì cái phần tử đo nhiệt này nè thì nó thường được làm bằng cái vật liệu có cái hệ số nhiệt điện trở âm nha, tức là điện trở của nó sẽ tỷ lệ nghịch với nhiệt độ. Và trong một số ít trường hợp đó thì người ta có thể dùng cái con nhiệt điện trở dương để làm cái phần tử đo nhiệt độ. Bây giờ chúng ta sẽ xem cái tính chất của hai cái loại nhiệt điện trở này nha. Ở đây là cái hình thể hiện cái ký hiệu nè và cái tính chất của hai cái loại nhiệt điện trở ha. Một cái là nhiệt điện trở âm và một cái là nhiệt điện trở dương. Ở phía trên này là ký hiệu của cái con nhiệt điện trở ở trên sơ đồ. Cái đặc tuyến màu xanh này nè là của cái phần tử có hệ số nhiệt âm nha. Còn cái đặc tuyến màu cam là của cái loại mà có hệ số nhiệt dương. Thì khi mà tôi tăng nhiệt độ lên á, thì cái loại mà có hệ số nhiệt âm á, thì điện trở của nó sẽ giảm xuống nha. Còn cái loại có hệ số nhiệt dương thì nó sẽ tăng lên. Tiếp tục tăng nhiệt độ thì chúng ta thấy là loại nhiệt điện trở âm á, thì cái điện trở nó sẽ giảm xuống nha. Còn nhiệt điện trở dương thì điện trở của nó sẽ tăng lên. Thì đây là cái tính chất vật lý của hai cái loại này ha. Thì có một câu hỏi đặt ra đó là tại sao mà hầu hết các con cảm biến đo nhiệt độ trên xe thì người ta thường sử dụng cái loại nhiệt điện trở âm mà không sử dụng cái loại nhiệt điện trở dương. Thì đó là bởi vì cái sự thay đổi điện trở theo nhiệt độ của cái nhiệt điện trở dương này á là nó không có nhạy bằng cái loại nhiệt điện trở âm ha. Tức là cùng một cái sự thay đổi nhiệt độ như nhau thì cái loại nhiệt điện trở âm á nó sẽ, cái giá trị điện trở của nó sẽ thay đổi rất là mạnh. Còn trong khi đó thì cái nhiệt điện trở dương á thì cần phải là thay đổi nhiệt độ rất là nhiều thì điện trở của nó sẽ thay đổi không đáng kể nha. Cho nên là để mà tăng cái độ nhạy của cảm biến á, thì trong thực tế thì người ta sẽ sử dụng cái loại phần tử có hệ số nhiệt âm để làm cái cảm biến đo nhiệt độ nha. Còn trong một số cái ứng dụng đặc biệt á, thì người ta cũng có thể là dùng cái phần tử có hệ số nhiệt dương để đo nhiệt độ ha. Ví dụ như là cái con điện trở bù nhiệt ở trong cái con cảm biến mà đo gió dây nhiệt á, thì chúng ta nhìn vào cái con cảm biến này chúng ta sẽ thấy có hai cái sợi dây platin ha. Một sợi dây là đóng vai trò là một cái dây sấy, còn một cái sợi dây thứ hai đóng vai trò là một cái con điện trở bù nhiệt nha, làm bằng platin. Thì con này là tính chất của nó là nhiệt điện trở dương. Thì bản chất của cái con cảm biến đo nhiệt độ ở trong cái bộ đo gió này á, thì nó khác hoàn toàn với cái con cảm biến đo nhiệt độ khác nha. Bởi vì á, là cái con nhiệt điện trở dương ở trong trường hợp này á, là mục đích của nó là để cho cái kết quả đo gió của cái cảm biến nó không phụ thuộc vào sự thay đổi của nhiệt độ nha. Tức là nó sẽ được gắn vào một cái mạch cầu piston nha. Thì nó sẽ giúp cho mạch cầu luôn được cân bằng với bất kỳ cái nhiệt độ nào của không khí nha, chứ không phải là người ta dùng nó để đo nhiệt độ mà dùng nó là để bù nhiệt, làm cho cái mạch cầu không bị mất cân bằng khi mà cái nhiệt độ của không khí nó thay đổi. Còn về mạch điện của các cái con cảm biến đo nhiệt độ còn lại thì bản chất của nó hoàn toàn khác ha. Và tiếp theo là chúng ta sẽ phân tích cái sơ đồ mạch điện của con cảm biến nhiệt độ nước làm mát nói riêng và của cái con cảm biến đo nhiệt độ nói chung ha. Tức là những cái con cảm biến mà đo nhiệt độ sử dụng cái phần tử đo có cái hệ số nhiệt âm thì nói chung là cái mạch điện của nó là tương tự như thế này. Thì ở đây chúng ta thấy là đây là cái bộ phận này nè, chính là cái con cảm biến nhiệt độ ha. Đây là con cảm biến nhiệt độ nè. Thì một chân của nó sẽ được là nối với chân E2 của hộp ECU và nó đi ra mát qua cái chân E1 nha. Và cái chân còn lại là cái chân THW nè, nó được nối lên hộp ECM ha. Và đi lên phía trên nó là một cái con điện trở nha. Một cái con điện trở này đặc điểm của nó là cái điện trở của nó sẽ cố định nha, nó không thay đổi theo nhiệt độ. Còn cái điện trở của cái con cảm biến này nè, nó sẽ thay đổi theo nhiệt độ nha. Và phía trên là nó nối với cái nguồn 5V nha. Rồi, bây giờ tôi sẽ tiến hành là phân tích cái mạch điện của con cảm biến nhiệt độ nước làm mát ha, hay là của các cái con cảm biến nhiệt độ nói chung. Thì đầu tiên thì tôi sẽ vẽ lại cái mạch điện lúc nãy nha. Đây, nối mát.
ECM ha. Đó. Đây là chính là cái con cảm biến nè, con cảm biến nhiệt độ nè. Đây là cái chân THW hay là THA ha, hay là THG tùy theo là nó là con cảm biến gì. Đây là chân E2, chân mát cảm biến ha, nó đi vô hộp rồi xong nó quay ra chân E1 để nó mát sườn. Đó, thì từ cái mạch điện này thì rõ ràng chúng ta nhìn thấy là bản chất của cái mạch điện này nó là hai cái con điện trở mắc nối tiếp nhau ha. Đó, cho nên là bây giờ tôi để mà dễ giải thích hơn thì tôi sẽ vẽ lại cái mạch điện này cho chúng ta dễ nhìn hơn ha. Nó mát. Đây chính là con điện trở đó. Cảm biến nè. Đây chính là cảm biến. Thì chỗ này nè chính là cái chỗ mà nó lấy tín hiệu nha. Thì do cái tín hiệu của con cảm biến này là tín hiệu analog ha, cho nên là nó phải qua cái bộ chuyển đổi AD ha, rồi nó mới là đi qua bộ vi xử lý nha. Đây là nó vô bộ vi xử lý nha. Đó. Thì đây chính là cái mạch điện mà tôi vẽ lại nè, 5V nè. Thì cái điểm này chính là cái chân THW ở đây. Ở đây tôi gọi nó là điểm A nha. Đây chính là điểm A nè. Điểm A là chỗ này. Vậy thì rõ ràng là chúng ta thấy là đây là hai con điện trở mắc nối tiếp nhau nha. Thì cái mạch điện như thế này người ta gọi là cái mạch cầu phân áp nha. Thì ý nghĩa của cái mạch cầu phân áp là nó dùng để chia một cái điện áp cho trước thành những cái phần điện áp mà chúng ta mong muốn ha. Thì với cái mạch mà có hai con điện trở mắc nối tiếp như thế này thì nó sẽ chia cái điện áp này ra thành hai phần nha. Đó, thì ở đây nè, ở đây tôi gọi đây là cái con điện trở EG1, EG2, đây là EG2 ha. Thì EG1 ta gọi là điện trở cầu trên ha, EG2 gọi là điện trở cầu dưới. Đó, thì tương ứng ở đây là U EG1, ở đây sẽ là U EG2, xúc áp với EG2 nha. Thì cái U này nè chính là bằng U EG1 cộng U EG2 nha. Thì trong cái mạch điện này nè, EG2 chính là cái con cảm biến nha, chính là con cảm biến nhiệt độ. Còn EG1 này nó ở đâu? Thì ở đây tôi sẽ có một cái hộp ECM của Toyota nè. Hộp này tôi tháo sẵn ra ở bên trong. Đây là cái hộp đề cũ cho các bạn dễ quan sát cái linh kiện của nó. Còn trong các hộp đề mới thì cái nguyên lý của nó thì cũng như vậy thôi ha. Ở đây chúng ta sẽ quan sát thấy nè, chân THW nè, đây chính là THW nè ha. Chân này là chân tín hiệu của cảm biến nhiệt độ nước làm mát nha. Thì chúng ta chúng ta phải thấy nó sẽ đi vô con điện trở này nè nha. Đây chính là cái con điện trở EG1 ở trên cái mạch điện mà tôi vừa vẽ ha. Đây chính là EG1 nè. Thì điện trở này có cái mã màu là đỏ, tím, đen, nâu, điện trở 5 dòng màu ha. Đó, thì cái mã này thì nó có giá trị điện trở là 2,7 kΩ nha. Để tiếp chúng ta sẽ thấy đây có một cái con điện trở giống hệt gì luôn nha. Thì dò lên chúng ta sẽ thấy nó đi vào cái chân THA nè. Đây chính là cái chân mà của cảm biến đo nhiệt độ khí nạp nha. Thì đây là EG1 của cái mạch đo nhiệt độ khí nạp nha. Cũng là 2700 ohm luôn, 2,7 kg. Thì hai con điện trở này là nó cố định nha, giá trị của nó không có thay đổi theo nhiệt độ. Thì cái hộp ECM này nó sẽ có hai cái mạch để đo cái nhiệt độ của cái nhiệt độ nước làm mát và nhiệt độ khí nạp nha. Cho nên nó có hai con điện trở EG1 nè. Đó. Thì đây, nó chính là đây EG1 nè nha. Còn EG2 này chính là cái cảm biến nha. Vậy thì rõ ràng là để đo được nhiệt độ của nước làm mát thì rõ ràng là ECM nó chỉ cần biết được cái giá trị điện áp tại cái điểm A này ha. Hay nói cách khác đó là chính là đo cái U EG2 này nha. Thì trong cái mạch điện này EG1 là không thay đổi ha. Còn EG2 này nó sẽ thay đổi theo nhiệt độ.
thì rõ ràng là khi mà nhiệt độ thay đổi thì UEG2 này nó sẽ thay đổi nha, bằng cách đo điện áp tại cái điểm A này, mà ECM nó sẽ biết được là nhiệt độ của cái đối tượng cần đo nha. Vậy thì công thức tổng quát để tính UEG2 này là gì? Thì chúng ta sẽ thấy nè, UEG2 thì nó sẽ theo định luật Ohm nó sẽ chính bằng là I nè nhân EG2 nha. Do mạch nối tiếp thành ra Y này nó bằng nhau tại mỗi điểm nha, đây chính là Y đó. Mà Y này á thì phân tích ra nó sẽ bằng là U chia cho EG tổng của cái mạch này chính là chia cho EG1 cộng EG2 nha, ở trên là nhân EG2 nha. Thì chúng ta sẽ tiếp tục làm gọn nó này. Ở đây chúng ta sẽ lấy ở trên tử chúng ta sẽ lấy EG2 ra, thì ở trong nó còn lại là U. Ở dưới mẫu chúng ta cũng lấy EG2 ra, thì nó sẽ còn lại là EG1 chia EG2 cộng với 1 nha. Thì đơn giản EG2 này ra thì chúng ta sẽ bằng là U nè chia cho 1 nè cộng EG1 chia EG2 ha, UEG2. Thì đây chính là cái công thức tổng quát để tính cái điện áp của cái cầu phân áp ha, tính UEG2 ha. Chúng ta sẽ làm theo cách tương tự để chúng ta tính được UEG1 ha, nhưng mà trong trường hợp này điện áp của cảm biến chính là cái UEG2 ha. Thì EG1 này nãy chúng ta coi rồi, nó sẽ bằng là 2,7 kg nha ha. Giả sử như là ở một cái nhiệt độ nào đó EG2 của mình nó cũng bằng 2,7 kg luôn, điện trở cảm biến nó cũng bằng 2,7 kg luôn. Vậy thì thế vào công thức này U EG2 nó sẽ bằng là U nè chia cho 1 cộng EG1 chia EG2, thì nó sẽ bằng là gì? 5 nè chia cho 1 cộng với 2,7 chia 2,7, thì nó sẽ bằng là 2,7 chia 2,7 bằng 1 cộng với 1 là 2 bằng 5 chia 2 bằng 2,5V nha. Tôi ví dụ ở một cái nhiệt độ nào đó nó như vậy nha. Ở đây chúng ta thấy là trường hợp này là EG1 và EG2 bằng nhau. Tôi cho một cái ví dụ khác cũng EG1 bằng EG2 nhưng mà bằng một cái giá trị khác. Ví dụ như tôi cho lần này là 5 kg, EG1 5 kg, EG2 5 kg, thì tính ra coi như thế nào? Nó bằng nè, 5 nè, U là 5 nè ha, chia 1 cộng với EG1 bằng 5, EG2 cũng bằng 5. 5 chia 5 bằng 1 cộng 1 bằng 2, 5 chia 2 bằng 2,5V. Chúng ta cũng thấy là nó cũng bằng 2,5V. Đó. Thì nếu mà chúng ta cứ tiếp tục thế những cái giá trị điện trở khác nhưng mà nó bằng nhau á, thì chúng ta sẽ luôn luôn tính ra được bằng 2,5. Mà 2,5 này chính là bằng phân nửa của 5, chính là bằng 1/2 điện áp nguồn ha. Vậy thì đây chính là cái trường hợp đặc biệt ha. Khi mà cái cầu phân áp này điện trở cầu trên và điện trở cầu dưới á, EG1 nó gọi là điện trở cầu trên nha, cầu trên. EG2 này gọi là điện trở cầu dưới nha, cầu dưới. Thì trong cái trường hợp đặc biệt á, tức là điện trở cầu trên và điện trở cầu dưới bằng nhau, bằng bao nhiêu không cần biết ha, miễn là nó bằng nhau, thì nó luôn luôn chia cái điện áp nguồn này thành 2 phần bằng nhau ha. Ở đây cụ thể đây là 5V thì nó sẽ chia ra bằng 2 phần bằng nhau là 2,5V, luôn luôn là như thế ha. Bây giờ chúng ta sẽ lấy là cái trường hợp là giả sử như là động cơ chúng ta là đang ở nhiệt độ bình thường khoảng 30 độ, thì khoảng 30 độ thì tra trong đặc tuyến của cái con cảm biến nhiệt độ nước á, thì nó khoảng là trên dưới 1,5 kg ha, khoảng 1,5 kg. Lấy là làm tròn 1,5 kg đi, thì chúng ta sẽ thấy là UEG2 lúc này nè, chúng ta tính thử nha, bằng 5 chia cho 1 cộng với là 2,7 chia cho 1,5 kg nha, thì nó sẽ bằng đâu đó là khoảng là bấm máy tính thì chúng ta tính ra được khoảng là 1,3
2,785V nha. Này khoảng là 30 độ nha, khoảng 30 độ C. Đó. Rồi bây giờ là trong trường hợp là khoảng 90 độ C đi, thì UEG2 này á, thì lúc này á là con EG2 này nó sẽ bằng là khoảng là 250 ohm đi ha. Thì khoảng đó thì ta sẽ tính là nó khoảng bao nhiêu, 5 chia cho 1 cộng 2,7, 250 ohm thì nó sẽ bằng là 0,25 kΩ ha. Chúng ta đổi ra ký nha, thì nó sẽ bằng đâu đó là bấm máy tính ra, chúng ta không phải thì bấm máy tính ra chúng ta sẽ được khoảng là 0,423V. Đây chính là ở khoảng 90 độ C. Đó. Thì theo cái mạch điện này thì rõ ràng là chúng ta thấy là khi EG2 này càng tăng á, càng lớn thì UEG2 này nó sẽ càng lớn nha. Và khi mà EG2 này nó càng giảm thì UEG2 này cũng giảm theo nha. Vậy thì trong quá trình động cơ hoạt động á, khi nhiệt độ nước làm mát càng tăng lên thì cái điện áp tại cái chân THP kép này nó sẽ càng giảm xuống nha. Thì khi mà động cơ nó hoạt động đạt cái nhiệt độ ổn định rồi thì cái điện áp tại chân THP kép này nó khoảng là trên dưới 0,4V ha. Đối với các cái dòng xe Toyota này thì nói chung là nước làm mát càng nóng thì điện áp của cái chân THP kép nó càng giảm xuống nha. Rồi chúng ta sẽ phân tích một cái trường hợp đặc biệt tiếp theo. Chúng ta thấy là khi mà EG2 này càng giảm thì cái xu hướng của cái điện áp này nó sẽ càng giảm ha. Bây giờ giả sử như là EG2 này nó giảm xuống, trường hợp đặc biệt là giảm xuống bằng 0 luôn, 0 ohm. Khi mà nó bằng 0 ohm á, thì có phải là chỗ này nó chấm mát, nó tương ứng với trường hợp là chỗ này chấm mát, đúng không? EG2 là bằng 0 thì tương ứng với chỗ này chấm mát. Vậy thì khi mà chỗ này chấm mát á, thì THP kép bằng bao nhiêu V? Thì không cần đến, ta cũng biết là nó khoảng chắc chắn bằng 0V, chấm mát lên xuống 0V, đúng không? EG2 là bằng 0 nè ha. Bây giờ chúng ta thế cho EG2 là bằng 0 nè. Ở đây thế 0 vô. Một số mà chia 0 ra một số vô cùng lớn nè. Lúc đó là khi mà EG2 bằng 0 thì với mẫu này sẽ vô cùng lớn, trở thành một cái số vô cùng lớn nha. Thì chắc chắn là số này sẽ tiến về 0 nha. Đó. Vậy là cái trường hợp thứ nhất, khi mà EG2 bằng 0 khi EG2 bằng 0 thì suy ra là UEG2 bằng 0 ha. Còn trường hợp thứ hai, khi EG2 này tiến tới vô cùng, tức là trường hợp mà hở mạch á, trường hợp hở mạch ở đây mà hở mạch ra thì coi như là EG2 này nó sẽ bằng vô cùng ha. Thì khi đó thì ở đây nó sẽ bằng bao nhiêu V? Thì chắc chắn nó sẽ bằng là khoảng 5V ha. Đó, thì khi mà nó hở mạch á thì ở đây là cái không có dòng chạy qua ha, cho nên là nó không có sụt áp, thành ra là ở trước hay ở phía sau EG1 này nó cũng đều bằng là 5V ha, nó không có sụt áp, cho nên là khi EG2 là tiến tới vô cùng thì UEG2 này nè nó khoảng là 5V nha. Đó là ba cái trường hợp đặc biệt nha. Trường hợp đặc biệt thứ nhất đó là khi mà EG1 bằng EG2 thì luôn luôn là nó sẽ chia cái điện áp của cái cầu phân áp này thành 2 phần bằng nhau, tức là bằng 1/2 điện áp nguồn. Điện áp chỗ điểm này bằng 1/2 điện áp nguồn. Còn mà khi mà EG2 này mà tiến về 0 thì UEG2 này nó cũng bằng 0V ha. EG2 bằng 0 thì UEG2 bằng 0. Còn khi mà EG2 này mà nó tiến tới vô cùng, tức là trường hợp mà hở mạch á, thì điện áp này nó sẽ tăng lên đến cái giá trị là 5V nha. Đó là các cái trường hợp đặc biệt. Còn những cái trường hợp khác thì chúng ta sẽ được những cái giá trị điện áp mà nó sẽ phụ thuộc vào cái công thức này, chúng ta sẽ có thể là tính ra. Vậy thì rõ ràng là để nghiên cứu các cái con cảm biến nhiệt độ nói chung á, thì chúng ta cần phải hiểu rõ cái bản chất của cái mạch cầu phân áp này ha. Cái này nó rất quan trọng bởi vì nó có ứng dụng rất là nhiều ở trong kỹ thuật cũng như là trong ô tô nha. Thì do đó là đây là cái mạch điện mà hết sức là cơ bản nhưng mà cũng là rất là quan trọng nha. Thì chúng ta sẽ thấy là nó còn ứng dụng rất là nhiều ở trong các cái mạch điện khác ở trên xe.
Và khi mà hiểu rõ được bản chất của cái mạch này á, nó có thể giúp chúng ta là dễ dàng hơn trong cái công tác mà chẩn đoán bệnh ở trên xe sau này. Thì chúng ta có thể dựa vào tính chất của cái mạch cầu phân áp này, chúng ta sẽ có thể là giả lập một số cái tín hiệu để chúng ta bắt bệnh cho nó được nhanh và chính xác nha. Thì cái phần mà lý thuyết về cái con cảm biến nhiệt độ nước này thì đến đây tạm dừng ha. Trong phần tiếp theo thì tôi sẽ khảo sát cái con cảm biến nhiệt độ nước này ở trên xe, cũng như là các cái tầm ảnh hưởng của nó đối với hoạt động của động cơ như thế nào nha. Thì video hôm nay đến đây là hết, và hẹn gặp lại các bạn trong những cái video sau.